Mến chào các anh chị. Thì trước giờ Hiền luôn chia sẻ những cái mẫu gạch bông mà có nhiều hoa văn, nhưng mà các anh chị có biết không, những cái mẫu gạch bông hôm nay tôi chia sẻ đó là những cái mẫu gạch bông mà cực kỳ khó. Thì khó đó có nghĩa là các anh chị có hình dung hay không, làm bởi vì cái sản phẩm gạch bông là hoàn toàn bằng thủ công, cho nên là khi mà làm từ một ngày mà 8 giờ đồng hồ á, một người nghệ nhân chỉ đổ từ 1 mét vuông, hoặc là những cái mẫu chưa đổ đủ 1 mét vuông nữa, như là mẫu câu chuyện tỷ phú người Ấn Độ thì đổ từ 8 đến 9 viên thì không có đủ 1 mét vuông, hoặc là những cái mẫu Lego là đổ từ hơn 1 mét vuông, hoặc là những cái mẫu gạch bông là có 9 cái màu sắc khác nhau, hoặc là phơi ngửa thì đổ chỉ từ là 1 đến 2 mét vuông thì rất là khó. Cho nên là với những cái dự án như vậy thì tôi đồng hành với những cái công trình là chúng tôi cho các khách hàng giải pháp và sự phù hợp, cho nên là những cái mẫu như vậy thì chúng tôi luôn luôn là đồng hành với kiến trúc sư và những cái công trình như vậy để tạo ra dấu ấn riêng. Thì bên trong đó là cái sự support của một cái tập thể mà chúng tôi chăm chút từng cái viên gạch, cho nên là với nhiều anh chị là những cái công trình là hãy bỏ đi cái thói quen là hay hỏi là cái gạch bông nó mắc tiền hay là ấy, nhưng mà thực ra là nếu như các anh chị nhập khẩu từ Ý hoặc là Tây Ban Nha, một cái mét vuông gạch cũng đã hơn 1 triệu, thì hiện tại Viettiles thì chỉ tầm từ 500 đến 700 ngàn thì nó không có mắc tí nào. Hoặc là có những cái mẫu sẽ rẻ hơn, hoặc là những cái mẫu đá mài sẽ bởi vì có nhiều công đoạn là chúng tôi phải đổ gạch ra, sau đó rồi mài một công đoạn, sau đó phơi lên nữa, thì có rất là nhiều công đoạn. Thì tôi cũng mong là những cái chủ đầu tư là nếu như mà muốn biết về cái ngành nghề truyền thống và gạch bông và sản phẩm thân thiện với môi trường, tôi cũng mời đến nhà máy để tham quan, để chúng ta cùng đồng hành với nhau. Bởi vì với những cái công trình như vậy chúng tôi có thể là sẽ bù lỗ, tại vì có những mẫu quá khó mà những cái chi tiết ở bên trong, cho nên là khi mà người thợ làm ra sản lượng thấp như vậy thì phải rất là nhiều cái mà bên trong, cho nên là tôi cũng mong muốn là những chủ đầu tư để hiểu về những cái mẫu như vậy để mà đồng hành cùng nhà máy, cùng với người sản xuất, để mà làm sao chúng ta hài hòa giữa những cái nhu cầu như vậy. Thì những kiến trúc sư là rất là yêu thích với cái công ty chúng tôi, bởi vì những cái sản phẩm mà đưa ra những ý tưởng hoặc là những mẫu mới là chúng tôi đều đồng hành và cùng làm để mà tạo ra cho các anh chị những cái công trình khác biệt như vậy. Thì với chúng tôi là chúng tôi luôn luôn là muốn đồng hành với những con người sáng tạo, những người yêu cái đẹp, để tạo ra nhiều mẫu mã đa dạng hơn để phục vụ cho cuộc sống này. Và ngoài ra là một cái ngành nghề chúng tôi là cái ngành nghề là thủ công và ngành nghề truyền thống, và cái việc mà không phải là quản lý công nhân ở cái mức độ bình thường nữa, mà phải là quản lý theo cái cảm xúc, theo những cái yêu thích như vậy. Thì mỗi chúng ta cuộc sống này chúng ta đồng hành gắn kết với nhau, và chúng tôi luôn luôn muốn tập hợp những con người chăm chỉ, cần cù, chịu thương, chịu khó, và đồng hành với những công trình là những công trình sống cùng hơn 100 năm. Cho nên là từng cái lớp men, từng cái vật liệu chúng tôi đưa vào là những cái vật liệu cực kỳ chất lượng. Và một điều đặc biệt hơn là các anh chị hiểu rằng cái sản phẩm của chúng tôi là không nung nhiệt và không lấy đất nông nghiệp để đưa vào sản xuất, mà chúng tôi là bởi vì đất nông nghiệp là chúng ta nuôi sống con người để trồng cây, thì cái đất nông nghiệp nó sẽ một ngày một cạn kiệt đi, và còn chúng tôi là đang sử dụng là cát và đá bụi từ những cái thải công nghiệp, và chúng tôi là tạo ra những cái viên gạch bông chỉnh chu và rất là nhiều để đưa vào để giá trị cho cuộc sống. Và những công trình ấy là những công trình đẹp theo năm tháng, bởi vì lớp men của chúng tôi là dày, vẫn giữ được cái lớp men là dày từ 2.5 đến 3 mm. Bởi vì sao? Khi mà lớp men càng dày thì người thợ sẽ làm ra số lượng của một ngày, một giờ làm việc sẽ ít hơn, giảm hơn, nhưng mà chúng tôi vẫn duy trì chất lượng như vậy. Bởi vì cái việc business là một việc ở trong cái công đoạn của chúng tôi đang làm. Còn ngoài ra chúng tôi mong muốn rằng đến với những công trình là những công trình đẹp,
để sống cùng năm tháng. Đó là cái sứ mệnh của chúng tôi, làm đẹp cho đời nhưng mà phải chất lượng. Đó là những cái sứ mệnh đó. Và ngoài ra sứ mệnh của Viettiles hiện tại là chúng tôi muốn có nhiều bạn bè Nam Châu biết đến Việt Nam, người Việt Nam, con người Việt Nam cũng trí tuệ, cũng tài giỏi và cũng làm nhiều điều cái làm đẹp cho đời. Cho nên là những bạn bè Nam Châu cũng rất là thích Viettiles, bởi vì là thông qua cái câu chuyện khi mà chúng tôi trao đổi với khách hàng, không chỉ dừng lại là cái việc chúng tôi chỉ có bán sản phẩm, mà chúng tôi cũng mong muốn là giới thiệu phong cảnh của người Việt Nam, của đất nước Việt Nam, quê hương tiếng gọi thân thương ấy, để nhiều người trên thế giới biết được đến Việt Nam nhiều hơn, và đất nước của chúng ta sẽ được đưa lên bản đồ của thế giới, và nhiều người trên thế giới sẽ biết đến Việt Nam, và coi Việt Nam là một cái nơi đất nước là những con người chịu thương, chịu khó, đồng thời cũng là những con người có trí tuệ nữa. Và mến chúc các anh chị có nhiều sức khỏe và hẹn gặp lại các anh chị.